Chào các bạn đã đến với bếp nhà cô Mỹ. Hôm nay cô làm món bột chiên cho gia đình cô thưởng thức. Và sẵn nhân tiện này cô quay video lại và chia sẻ cùng các bạn. Để không mất nhiều thời gian, làm cho nó lẹ để mình ăn liền. Bây giờ chúng ta cùng theo dõi cô làm nha các bạn. Để làm món bột chiên, chúng ta cần sử dụng bột gạo. Thì ở đây bột gạo các bạn có thể mua những loại bột gạo của nhiều thương hiệu khác nhau ở trên thị trường. Riêng cái buổi mà hôm nay cô Mỹ làm thì cô Mỹ dùng bột gạo của Tài Ký nha. Hoặc là các bạn có thể mua bột gạo của Vĩnh Thuận cũng được, không sao hết. Chúng ta sẽ cần 400g bột gạo. Và cái bịch bột gạo này trọng lượng nó cũng là 400 luôn nha các bạn. Thì mình sẽ cho 400g bột gạo này vô trong một cái tô hoặc là một cái thau. Cô đổ bột gạo vô ha. Sau khi đổ bột gạo vô trong tô hoặc là thau á, các bạn sẽ cần 800g nước nha. Mình sẽ thêm từ từ nước vô cho đủ 400 nước ha. Và mình sẽ chừa lại 400. Mình chừa lại 400 nha các bạn. Các bạn sẽ dùng cái lồng hay cái muỗng, cái vét gì cũng được, mình quậy cho bột nó tan ra từ từ. Trong thời gian mình quậy bột như thế này cho nó tan đều ra, nó sệt sệt ha, thì cái lượng nước còn lại á, chúng ta sẽ cho vô nồi. Và bắt lên bếp. Khi đã cho 400g nước vào trong tô bột quậy đều rồi thì ở đây còn 400g mình sẽ cho vô nồi và bắt lên nấu cho nó nóng ở nhiệt độ khoảng 80 đến 85 độ nha các bạn. Nước đã nóng khoảng 85 độ, các bạn quan sát nha. Nước nóng 85 độ là nước mà nó không có sôi, nhưng ở dưới đáy nồi nó có nhiều cái bọt khí rất là nhỏ. Thì nhiệt độ trong nước lúc này khoảng 80-85 độ. Lúc này mình tắt bếp và mang xuống đổ từ từ vô trong thau bột nha các bạn. Mình sẽ cho nước sôi á, nóng vô từ từ và quậy đều. Cứ vậy mình cho từ từ đến khi hết cái lượng nước ở trong nồi. Các bạn quậy đều lên như vậy ha,
Và sau khi quậy cho nó đều, mình lượt trở lại. Đây là cách mà mình pha bột cho nó dai á các bạn. Cô quậy xong rồi ha, bây giờ chỉ còn lượt thôi. Thì lúc này cô sẽ cho sửng mà nước lên bếp để mình hấp bột. Trong khi chờ nước sôi để hấp thì ở đây mình chuẩn bị khuôn nha các bạn. Cô dùng cái khuôn tròn và loại hấp chả, đường kính khoảng 22 đường kính khoảng 22 cm. Và để cho cái bột nó không dính vô khuôn á, chúng ta dùng dầu quét ở xung quanh bên trong cái đáy khuôn và cả trên cái thành luôn á các bạn. Mình cho dầu vô quét cho nó đều con. Cô quét như thế này ha. Lúc này thì nước cũng đã sôi rồi các bạn. Nước sôi ha, các bạn thấy nước sôi nè. Thì ở đây mình dỡ nắp ra và đặt cái khay lên trên cái khuôn, lên vô trong cái nồi hấp ha. Thì cô dùng rất là đơn giản. Ở đây cô không cần sửng hấp mà mình chỉ cần một cái thao nó vừa đủ với cái nắp. Cái nắp dung này như thế này rồi, tức là nắp của cái sửng hấp á, thì mình có thể dùng được rồi. Còn nếu mà sử dụng nguyên cái nồi á, thì nó cao quá, nó làm cho cái hơi nó cũng yếu. Và cái lượng nước á, mình phải cho vô đó nó khá nhiều. Thì ở đây để tiết kiệm thời gian, mau chín hơn á, cô dùng cái thao inox và có cái đường kính nó phù hợp với cái nắp của cái sửng hấp. Đặt cái khuôn vô trong nồi rồi bắt đầu mình mới chế cái bột này vô nha các bạn. Mình lượt qua trên cái rây cho nó xuống luôn. Với lòng gạt nhẹ cho cái bọt khí ở trên nó dở ra. Thật ra khi mình hấp thì tự động bọt khí nó cũng dở ra hết, chứ nó không có động lại trên bề mặt của cái sửng bột này đâu các bạn. Trên cái khuôn này mình nói nhẹ nhẹ ha. Cái này mình đậy nắp lại. Và nhớ cái lượng nước á, mình cho nó hơi chạm đá nha, hoặc là trên chút xíu của cái khuôn và đậy là hấp. Thì các bạn sẽ hấp như thế này trong vòng khoảng 20 phút nha. 20 phút. Trong thời gian 20 phút thì chúng ta sẽ dỡ nắp ra khoảng 2 hoặc 3 lần. Tức là trong khoảng 5 đến 7 phút các bạn dỡ một lần để cho cái hơi nước nó thoát ra bớt và cái lượng hơi nước khi mà động lại ở trên cái phần nắp nó không rơi xuống bột. Nhiệt độ lúc này cô đang sử dụng ở trong cái bếp từ này là 800W ha. 800W nha các bạn. Mình sẽ hấp trong vòng khoảng 20 phút. Bột chiên người ta thường ăn kèm với lại đu đủ hoặc là cải ngọt. Hôm nay cô sẽ làm đu đủ nha. Tức là ở nhà cô thì mọi người trong gia đình lại thích ăn đu đủ, thành ra cô sẽ dùng đu đủ để ăn kèm.
Còn nếu bạn nào mình không thích ăn đu đủ á, thì mình có thể dùng cải ngọt, mình xào chung rồi mình ăn kèm với lại bột chiên á các bạn. Thì để làm đu đủ á, mà ăn với lại bột chiên á, thì chúng ta sẽ mua đu đủ non, mình bào ra thành những cái sợi nhỏ này. Các bạn có thể dùng cái đồ bào mà bằng củ cải rồi đó nha. Sau khi bào xong vậy rồi thì mình sẽ ngâm đu đủ trong nước vôi trong. Thì ở đây nước vôi trong á, cách làm là cô sẽ sử dụng một cục vôi mà ăn trầu á các bạn. Vôi mà những cái người lớn tuổi người ta hay ăn trầu á, thì ở đây mình dùng vôi trắng nha, dùng vôi trắng nha các bạn. Và vôi này cô sẽ cho một cục nó khoảng bằng muỗng cà phê nhỏ, mình dít miếng vậy ha, và bỏ cho vô trong cái thau. Sau đó mình hòa với nước. Thì ở đây nước cô sẽ sử dụng là khoảng 1 lít nước ha các bạn, chế vô. Và sau đó mình hòa tan nước với lại vôi này. Sau nó tan hết đi, sau đó mình để cho nó lắng cái nước trong xuống. Các bạn quan sát ha, vôi mà cô hòa với nước hồi nãy giờ á, cô để cũng khoảng 10 phút. Nó đã được lắng cái cặn ở dưới rồi, và ở trên này các bạn thấy cái lớp nước trong nó nằm ở trên. Thì lúc này mình sẽ cho cái nước trong này vô trong cái đu đủ nha các bạn. Mình chế vô đu đủ và chừa cái cặn lại đó, các bạn chừa cái phần cặn lắng ở dưới lại. Như đây đủ rồi ha, chưa cặn. Cái nước vô trong này mình có thể hòa mình xài tiếp được, nhưng mà thôi mình chỉ sử dụng ở trên thôi. Các bạn dùng đũa và trộn đu đủ nha. Ngâm cái đu đủ này trong cái nước vô trong khoảng 15 phút nha các bạn. Các bạn quan sát nè, đu đủ mà khi mình ngâm với lại nước vôi trong á, thì cái nước vôi trong đó sẽ làm cho đu đủ giòn, giòn, nó không có mềm như hồi mình mới bào nó ra. Khi mình ngâm đúng cái thời gian khoảng 15 phút, 10 phút cũng được nữa nha các bạn. Các bạn sẽ xả dưới dòi nước nhiều lần, xả khoảng 4 lần hoặc là 5 lần nha. Xả cho sạch, mình có thể cho nó vô cái thau rồi mình xả nước và mình vớt ra, rồi mình xả lại như vậy trên nước trong cái thau đó khoảng 4-5 lần cho nó sạch cái nước vô trong. Và sau đó mình để ráo. Thì với cái cách mà mình ngâm như thế này thì đu đủ để được lâu lắm, nó giòn lâu á. Mình dùng không hết, mình có thể cho vô hộp hoặc vô trong cái túi ni lông mà bảo quản trong tủ mát ha, được khoảng 3 ngày hoặc 4 ngày vẫn còn ngon nha các bạn. Thì bây giờ là sau khi mà cô ngâm đủ cái thời gian rồi, bắt đầu cô sẽ xả sạch nha các bạn. Đây là đu đủ mà cô đã xả sạch ha. Cô xả 5 nước đó các bạn. Khi mình xả sạch rồi mình để ráo ha, vừa ráo rồi mình đậy lại, chứ để thôi nó khô. Khi nào mình ăn thì mình gấp ra nha. Và cô lặp lại lần nữa, đu đủ này á, mình có thể để trong tủ lạnh được 3 ngày hoặc 4 ngày nha các bạn, để lâu trong tủ mát á. Các bạn cứ khoảng 6 phút hoặc 5 phút mình dỡ nắp ra cho cái hơi nó bay bớt ra ha. Và các bạn thấy bột bắt đầu nó chín ở ngoài cái viền xung quanh cái khuôn á. Mình dỡ cho bay bớt cái hơi nước, nhũ nước xuống nha, đậy lại liền nha. Sau 20 phút hấp thì bột đã chín rồi nha các bạn. Cô dỡ ra cho các bạn xem nha.
bạn quan sát, các bạn thấy là bột nó nổi rợp lên, có cái độ phồng nhẹ, chứng tỏ rằng bột đã chín hẳn rồi các bạn. Và với cái nhiệt độ sôi cao thì bột nó có cái độ lõm chính giữa, đó là chuyện bình thường. Sau khi mình đem ra tự động bột sẽ xẹp xuống và ngang mặt nha các bạn. Thì để kiểm tra, nếu mà mình chưa quen á, mình có thể dùng cái tăm để mình xiên vào giữa cái khuôn bột này nè, rút lên mình thấy ráo, không còn cái hiện tượng mà nó trào cái nước ở bên dưới lên đục đục, hoặc là cái cây tăm này nó không có cái hiện tượng mà bột còn sống mà đục bám vô. Ở đây bột đã chín hẳn ha, trong suốt này các bạn. Đó. Còn cách thứ hai là mình có thể chạm vô, nó có cái độ đàn hồi bên dưới là được. Nhìn quen rồi thì cái cách mình quan sát là nó phồng rộp lên, giống như mình đổ bánh bò, nó phồng phồng nhẹ nhẹ các bạn. Thì sau khi bột mình hấp chín rồi thì cô tắt bếp và mang ra để nguội nha. Đó, cô mang ra và để cho nguội. Muốn cho bột nguội nhanh đó, thì mình có thể là để cho nó nguội chút xíu rồi mình đưa vô tủ lạnh á, cho bột nó mau nguội dẻ lại. Lúc đó mình lấy ra cắt nha các bạn. Còn nếu có thời gian thì mình sẽ hấp bột trước, và để khi nguội rồi mình cắt ra và mình ướp với nước màu, sau đó mình chiên. Cô làm nhanh cho nhà cô dùng. Các bạn nhỏ trong nhà cô cũng đang háo hức để thưởng thức cái món này, thành ra cô để nó hơi nguội nguội và cô sẽ cho vô tủ lạnh để cho nó nguội nhanh. Thì với cái liều lượng mà định lượng mà hồi nãy cô áp dụng thì mình sẽ có được một ổ bột hấp nha. Coi như sau khi hấp này được một ổ có đường kính là khoảng 20 cho đến 22, tức là nó khoảng, tại cái tay cô, cái gang tay nó hơi ấy, nó khoảng 20, 21, 22 cm á, đường kính. Và ở nhà cô mà ăn lần đó là phải 2 ổ này, mỗi một người ăn cũng khoảng 2 dĩa mới thấy thấy đã các bạn. Thành ra cô hấp hôm nay là tới hai hoặc là 3 cái khuôn như thế này. Bây giờ cô sẽ hướng dẫn cho các bạn làm nước chấm nha. Tức là mình bột chiên thường người ta hay ăn kèm với lại nước tương á. Thì đây cô có nguyên liệu gồm có 100g nước nha các bạn. Mình cho vô nồi ha, 100g nước, và các bạn mở lửa lên, nấu cho cái nước nó sôi ha. 15g đường, 50g nước tương, sau khi mình cho nước, đường và nước tương vô nồi nấu cho nó vừa sôi lên ha, tức là khi mình nấu sôi và tan đường thì mình nhắc xuống để nguội. Thì với cách pha nước tương này các bạn có thể để được lâu ha các bạn. Bạn nào mà có ý định mà kinh doanh về cái mảng này thì đây là cách cô chia sẻ để nước tương để được lâu nha các bạn. Thật ra làm ăn thôi chứ còn nói kinh doanh thì lời lắm các bạn ơi. Nguyên liệu thì cái vốn không có bao nhiêu hết trơn, chứ còn khi mà mình kinh doanh thì một dĩa bột chiên hiện nay theo cô biết thì cái giá đó là cũng khoảng 25.000 các bạn. 2 trứng là 25.000 nha. Còn 1 trứng mà bán bình dân nhất là cũng 20.000. Cho nên cái hôm nay là cái buổi mà sẵn làm nhà ăn cô chia sẻ. Bạn nào có ý định mà kinh doanh thì cũng đầu tư vô nghe các bạn. Làm chơi ăn thiệt đó. Thì bây giờ cô nấu nước tương và mình sẽ dùng muỗng ha, quậy cho nó tan đường, nấu nhanh lên cho nó lửa lớn màu xong. Ở đây cô làm cái định lượng thấp nhất để cho các bạn dễ làm và cũng dễ nhớ.
Nếu mình làm nhiều lên thì mình cứ nhân đôi, nhân 3, nhân 4. Như hôm nay cô làm là cô phải nhân lên khoảng 3 lần cái lượng nước tương này mới đủ cho nhà ăn đó. Nhưng mà giờ hướng dẫn thì cô làm trước một lần định lượng thấp thôi để cho các bạn dễ làm, dễ quan sát ha. Đó, cô mở lửa lớn rồi cho nó mau ha. Vừa sôi là mình nhắc xuống rồi, sôi chín là đường tan được rồi. Các bạn thấy nước tương nha, với nước với đường sôi và tan đường đó. Mình tắt bếp nha, xuống rồi mình bắt đầu mình đổ qua cái chén mình để nguội cho các bạn. Một lượng được gần một chén đầy đó các bạn. Sau khi bột đã nguội, cô sẽ cắt nó ra từng miếng nhỏ nhỏ các bạn, và để cho cái bột nó không dính vô tay, dính vô dao thì mình sẽ tha dầu vô tay nha các bạn. Mình gỡ cái bột ra nha. Lấy tay mình mang bao tay rồi, có cái bao tay rồi với lại dầu mình thấm vô tay, thành ra mình dùng tay á mình gỡ cái bột ra rất là dễ các bạn nha. Cô gỡ tróc hết rồi ha. Bột nó dai, nó ngon. Dao cũng vậy, mình thoa một ít dầu vô dao ha, để cho nó đừng có dính dao. Cô sẽ cắt cái bánh ra, bột này ra. Ít dầu lên thớt ha, hoặc là mình có thể để cái miếng ni lông lên trên cái thớt mình cắt cũng được đúng không? Các bạn thấy cái bột cắt nó ra. Bột này mình có thể hấp để qua đêm được nha các bạn. Ví dụ ngày mai ăn có tiệc, có bạn bè hay gì đó, mình làm trước và để vô tủ lạnh, hôm sau mình cắt cái bột nó dẻo. Cái này cô làm ăn liền. Khi mình ấy mình cho bột vô thao nha, cắt ăn bỏ vào thao. Cái miếng nhỏ nhỏ thôi, ví dụ cái miếng này bự quá mình lấy cắt bớt lại. Khoảng 2 phân bề ngang, chiều dài nó khoảng 3 phân, chỉ nhật nhỏ nhỏ vậy được rồi.
Còn một cách nữa cắt dễ lắm, các bạn có thể cho cái dao này vô trong cái bọc ni lông á, mình cắt rất là nhanh nha. Và cứ như vậy chúng ta sẽ cắt cho đến khi hết cái số lượng bột này. Hồi nãy tôi có nói với các bạn là muốn cắt cho nó không có dính dao, mình có thể lồng cái dao vô trong cái bọc ni lông. Mình tha ít dầu lên trên cái bọc và cho đó mình cắt xuống các bạn, dễ hơn nè, các bạn thấy không, nó đứt rất là gọn, nó không có dơ đấy. Và cứ vậy mình sẽ cắt ha, bột thành những cái miếng như thế này đẹp nha, ấn thẳng xuống không khứa nha các bạn, nó ra từng miếng. Sau khi bột mà mình đã cắt qua thành từng miếng như thế này rồi các bạn, mình sẽ cho một ít nước màu nha, nước màu có đồ ăn á, kho thịt, kho cá. Và cái nước màu này sẽ tạo cái độ vàng nhẹ nhẹ cho cái miếng bột, cho chiên lên nó ngon, nó hấp dẫn đó các bạn ha. Lấy tay mình trộn nó lên cho cái bột nó thấm cái nước màu đều ha, vàng nhẹ nhẹ thôi. Lúc mà mình cho nước màu vô nó rời ra nha các bạn, gặp nước màu nó rời ra. Bột này là cô làm liền nè, vừa hấp xong còn mềm nè, chứ còn để vô tủ lạnh mà để nguội, thiệt là nguội, nó ngon lắm. Cái này mình làm hơi gấp nha, để mình ăn liền. Trời ơi, nhà đợi mà, để làm lẹ lẹ để ăn. Đó, cô trộn hơi ha, tức là mình sẽ trộn cho cái màu nó hơi vàng vàng gì được rồi, đừng có đậm quá nha các bạn. Đây, chưa. Sau khi đã ướp nước màu vô trong bột rồi ha, thì bây giờ cô sẽ qua cái khâu cuối cùng, đó là chiên bột nha các bạn. Thì cô mở bếp lên và đặt cái chảo lên ha, đặt chảo chấm dính lên cho chảo nóng ha. Thì ở đây mình có thể sử dụng dầu ăn đây các bạn, mình sử dụng dầu ăn hoặc là mỡ. Có nhiều người họ thích ăn mỡ thì họ thắng mỡ ra, họ phi mỡ ra cho nó ra cái nước mỡ và họ dùng mỡ để chiên. Còn ở đây cô là dùng dầu ăn nha các bạn. Và trong cái dầu ăn này cô dùng dầu dừa nha. Ở nhà cô đặc biệt ăn dầu dừa thôi dầu dừa tốt cho sức khỏe. Đây, thương hiệu dầu dừa luôn các bạn. Dầu dừa rất là tốt cho sức khỏe đó. Cô sẽ cho dầu vô chảo nha. Và tùy mình thích chiên giòn thì mình cho dầu hơi nhiều một chút, mình chiên mà mềm thì mình cho ít một chút nha. Cái chảo nóng rồi bắt đầu mình cho bột vô. Cái sạn nó dính dầu. Cô sẽ cho bột vô từ từ nha các bạn.
giảm bớt lửa chút xíu để cho cái bột nó vàng đều, đừng nóng quá. Nhà cô mấy bé còn thích lắm, người lớn cũng thích nữa. Ra cô thường xuyên làm cái này, lâu lâu làm đó, mấy bạn ở nhà ăn không đã. Thì tùy theo cái dĩa mà mình ra món á, thì các bạn có thể chiên cái số lượng bột cho nó vừa đủ ha, khẩu phần của một người ăn ha. Thường một ổ như vậy á, thì cô làm được khoảng 6 dĩa. Bột khi mình đã hấp như thế này mình có thể để trong tủ lạnh được từ 5 cho đến 7 ngày trong tủ lạnh nha các bạn. Gói kỹ lại, đậy kỹ lại. Hoặc là mình có thể trộn như thế này rồi mình để tủ lạnh, khi nào ăn mình lấy ra mình chiên thôi. Trong lúc mà chiên bột để cho bột nó vàng, nó giòn á, thì bây giờ cô sẽ hướng dẫn cho các bạn ướp cái đu đủ trong cái nước giấm, giống như đồ chua vậy đó, mà ở đây nó chua nhẹ nhẹ và có vị ngọt cũng thanh thanh nha các bạn. Sau đây là cái phần mà pha nước giấm để ướp với lại đu đủ nha các bạn. Thì ở đây cô có là 150g nước đã được nấu chín nha. Còn nếu mình có thời gian thì mình lấy nước nóng trong bình thủy cũng được, nước sôi. Còn đây cô làm ăn liền, thật ra cô lấy nước chín mà để nguội ha. 50g đường cho vô trong nước nha, và 50g giấm nha các bạn. Đây. Và mình sẽ quậy cái hỗn hợp này cho nó tan đường nè. Đó, mình quậy cho nó tan đều. Nếu mình có cái thời gian rảnh mình làm trước cái nước này thì mình dùng nước nóng trong bình thủy á, thì đường nó mau tan hơn nha. Còn đây cô làm vậy thì nó ăn liền, nước đã nấu chín rồi, nước lọc đó các bạn. Cô vừa pha cái nước giấm này và đồng thời vừa để ý chiên cái bột nữa các bạn. Nếu mình muốn chiên giòn thì các bạn sẽ chiên cho nó vàng vàng lâu lâu một chút và cho dầu nhiều. Còn mình muốn chiên mềm, có nhiều người thích ăn mềm như cô không có thích ăn giòn, thích ăn mềm mềm. Còn những cái thành viên trong gia đình cô á, mấy bạn nhỏ nhỏ thích ăn giòn. Trở cái mặt bề dưới lên trên và trên xuống dưới nha, sau khi nó vàng vàng vậy. Đừng có ướp nước màu đen quá thì nó lên cái bánh, cái miếng bột nó không có được ngon. Màu mình làm cho nó vàng nhẹ nhẹ thôi.
Có nhiều nơi người ta để cắn cái bột đó, nhưng mà bột mà để cắn rồi nhìn nó bắt mắt ra các bạn. Chiên mình để lửa vừa vừa thôi. Rồi con quậy tiếp cái phần giấm với đường ha, cho nó tan. Khi đường đã tan hết rồi thì mình bắt đầu cho cái đu đủ này ngâm vô trong cái nước giấm này, và khi nào ăn thì mình gắp đem ra. Còn trường hợp mà mình muốn ăn mà nó chua nhẹ nhẹ thì ví dụ như người ta bán á, hay là ở nhà cô cũng vậy, làm để sẵn vậy nè, mình chỉ cần nhúng nó vô chút xíu thôi, rồi mình lấy ra đặt lên thì cái vị nó chua chua nhẹ nhẹ dễ ăn. Còn mình thích ăn chua nhiều thì mình ngâm ở trong cái nước này hơi lâu chút nha các bạn. Công thức này pha rất là ngon nha, nó không có chua quá, ngọt ngọt chua chua. Rồi giờ cô ngâm luôn nha. Tôi đã ngâm một ít đu đủ như vậy. Đu đủ rất là giòn đó các bạn, giòn mà trắng xanh đẹp. Ngâm một ít thì thôi, khi nào ấy mình gấp ra cái mình ngâm tiếp nữa. Vì mình ngâm cái đu đủ trong nước vô trong, cho nên nếu mình có ngâm vậy nó vẫn giòn đó các bạn nha. Trộn cho nó thấm. Rồi mình để cho nó qua bên ha. Khi bề dưới mà nó giòn á các bạn, cái giòn dễ biết, mình chạm vô nó giòn nhẹ nhẹ, mình trở cái bánh qua thêm một lần nữa nha. Mấy cái bột bánh này mình trở qua một lần thứ hai nữa. Lúc này ở trên bề mặt giòn rập rập thấy các bạn, hơi vàng thì bắt đầu mình sẽ cho trứng vô, và cho trứng vô trong chén. Đánh trứng lên, đánh cho nó tan ra để mình đổ vô nó đều, nó không có cái hiện tượng mà lòng đỏ với lòng trắng nó tách rời nhau đó các bạn. Dễ vô. Con nghĩ là mình cho một trứng là vừa rồi đó. Ăn trứng nhiều quá ngán. Nhiều thì mình sẽ rải hành ở cái lớp dưới ha, tức là chút mình trở lại thì cái bề này nó nằm ở dưới, mình rải một ít nha các bạn, đều thôi. Lát bên trên mình cho ít hành đi. Nhìn hấp dẫn quá các bạn. Lúc trước có nhiều bạn hỏi cô
Cô ơi, làm bột chiên sao chỉ tụi em với cô. Bây giờ là lúc mà cô ấy, cô rảnh cô làm cô chỉ chia sẻ cho các bạn thấy nha, các bạn về làm. Còn bạn nào mà muốn kinh doanh cái này thì cũng có thể từ cái cách làm này mình tự làm mà bột ở nhà, không phải đi lấy bột ở chỗ mấy cái lò bị gì, mấy cái lò mà bán bột như thế này nó nằm ở cái khu vực á, thường thì nó nằm ngoài gần chợ lớn rồi, nó xa. Ở những cái chợ nhỏ thường thường không có bán mấy cái bột này đâu các bạn. Cho nên nếu mà mình làm tự làm mình bán là rất là tiện, làm nhiêu mình bán nhiêu. Ví dụ mình làm lần 10 ổ 5 ổ vậy đó. Cô trở về dưới nha. Có một số người ta thích ăn cái tóp mỡ, thì trong trường hợp này nếu mà mình dùng mỡ, mình thắng mỡ để lấy cái nước mà chiên á, thì các bạn có thể cho một ít tóp mỡ vô ăn nó giòn. Nhưng mà gia đình cô thì không có dùng mỡ, thành ra cô chỉ dùng dầu thôi. Sau khi mà cái bột ở chiên vàng xong rồi cô mang về dĩa các bạn, và cô tắt bếp ha. Thì lúc này mình cho thêm một ít hành. Thích nhiều rồi mình cho nhiều, còn nó ăn hành ít á, cho ít. Và cứ như vậy mình sẽ chiên dĩa này qua dĩa khác cho những người thân yêu của mình ở trong nhà thưởng thức nha các bạn. Khi mà cho bánh bột chiên ra ngoài dĩa rồi thì chúng ta sẽ cho một ít đồ chua lên đó các bạn. Đây, đu đủ. Cô đã làm xong món bột chiên. Xin mời các bạn cùng thưởng thức nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã theo dõi video này. Nếu thích thì các bạn có thể đăng ký về kênh Bếp Nhà Cô Mỹ để có thể nhận được những cái video mới nhất và chia sẻ rộng rãi ra cho những người bạn mà có cùng đam mê với mình nha các bạn. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong chương trình tới. Xin chào các bạn.